Lời đầu tiên, tôi xin chào tất cả các bạn học viên đã tham gia học tập trong khóa học này. Tôi cũng xin khẳng định với những ai học xong khóa này sẽ có được những kiến thức nhất định để có thể sử dụng thành thạo phần mềm Zbrush. Mặc dù đây là cái khóa nâng cao, nhưng nó cũng rất nhiều những cái thành phần cơ bản. Tôi cũng xin tự giới thiệu, tôi tên là Phan Xuân Hòa, đến từ khoa điêu khắc trường Đại học Nghệ thuật Đại học Huế. Tôi cũng đã tham gia giảng dạy chuyên môn tại đây gần 30 năm. Bên cạnh đó tôi cũng kiêm giảng viên phần mềm Zbrush hơn 10 năm. Thông qua những cái loạt bài tạo hình mũ bảo hiểm rất thích hợp cho những các bạn đam mê điêu khắc số và muốn tiếp cận sáng tạo trên nền Zbrush. Các bạn cũng có thể là sinh viên các ngành mỹ thuật như hội họa, điêu khắc, ứng dụng, kiến trúc, trang trí nội ngoại thất hoặc thiết kế trang sức in 3D, CNC vân vân. Tức là tất cả những bạn nào mà yêu thích và đang làm việc trong lĩnh vực 3D đều có thể tham gia cái khóa học này. Sau khóa học, nếu bạn nào chỉ mới làm quen với tạo hình 3D thôi thì sẽ nhanh chóng tiếp thu được hầu hết các tính năng điêu khắc và những cái chuyện chỉnh sửa trong Zbrush. Còn với những bạn đã sử dụng thành thạo các phần mềm 2D, 3D khác sẽ có nhiều kiến thức hữu ích hơn trong cái công việc thiết kế tượng 3D của mình. Và qua những cái ví dụ sinh động và thiết thực, các bạn có thể chủ động sử dụng các công cụ để tạo mới một đối tượng hoàn toàn khác trong bài học như chiếc mũ bảo hiểm, hoặc các bạn có thể làm những cái đối tượng khác, ví dụ như tượng hoặc là những cái máy móc, công cụ, cơ khí vân vân. Như xây dựng nhiều nhân vật hoạt hình bằng cách dựa vào cái dữ liệu bên ngoài chẳng hạn, ví dụ thế. Ngoài ra các bạn còn có thể làm được những công việc liên quan tới các lĩnh vực điêu khắc số thông qua các công cụ và tính năng cực mạnh của Zbrush mà các bạn đã được trải nghiệm qua cái bài này. Tuy khóa học thông qua một ví dụ tạo hình với độ khó cao, nhưng mà với sự hướng dẫn tỉ mỉ, chi tiết của tôi thì bất cứ ai mới tiếp xúc với phần mềm này đều có thể hiểu được và làm theo hết sức nhanh chóng. Học viên khi học ở đây thì cũng sẽ sở hữu đầy đủ kiến thức để có thể làm chủ được hầu hết các bước tiến hoàn thiện sản phẩm, từ phác thảo thô sơ cho tới các bước hoàn chỉnh. Trong những bài đầu tiên này có các file ảnh tham khảo để chúng ta có thể dựa vào đó xây dựng, thiết kế một mũ bảo hiểm theo mẫu ảnh bên ngoài. Chúng ta sẽ tải các file này về và sử dụng chúng trong bài học. Và các bạn nên nhớ là tôi sẽ để cái thư mục dữ liệu này ở ngay bài đầu tiên và các bạn có thể tải nó về ngay lúc đầu. Và các bạn sẽ tuần tự, nếu bài nào cần đến nó thì các bạn sẽ sử dụng. Những cái file này thì chúng ta sẽ làm ở những bài phía sau cùng, tức là những cái chương gần cuối đó thì chúng ta mới cần đến những cái này. Nhưng có mấy file spotlight thì các bạn có thể dùng ngay lúc đầu. Các bạn có thể là đưa vào trong bài ngay từ những cái bài đầu tiên. Và các bạn lưu ý trong quá trình học tập, bất cứ khi nào chúng ta cần những vấn đề giải đáp thắc mắc, hãy đặt câu hỏi trên nhóm Zalo được liên kết với khóa học này, hoặc do tôi đưa vào để nhằm được tư vấn hỗ trợ kịp thời, không gián đoạn cái quá trình học tập của các bạn. Về cấu trúc bài học thì chúng ta gồm có 10 chương và 41 bài. Từ chương 1 tới chương 3 chúng ta sẽ tìm hiểu bước cơ bản đầu tiên và làm quen với các công cụ tham khảo cơ bản. Còn từ chương 4 tới chương 8 thì chúng ta sẽ làm quen và học các công cụ điêu khắc, những cái biến hóa, biến đổi, chỉnh sửa và hoàn chỉnh những cái chi tiết làm trong Zbrush. Còn từ chương 9 tới chương 10 chúng ta sẽ học cách sử dụng các công cụ để xử lý các bề mặt như màu sắc, vật liệu, và chúng ta sẽ hoàn chỉnh cái sản phẩm này bằng những các bước cuối cùng. Cái phiên bản phần mềm chúng ta sử dụng đó là phiên bản 2020 của 1.3. Các bạn có thể tìm kiếm cái link tải này trên mạng, hay có thể vào nhóm Zalo kết nối với khóa học này để lấy link tải. Chúc các bạn có được những giờ phút học tập trải nghiệm thật thoải mái với một trong những phần mềm 3D Zbrush nổi tiếng, hấp dẫn nhất hiện nay. Cuối lời tôi cảm thấy rất vui mừng khi được song hành cùng các bạn, và tôi hứa sẽ không làm cho các bạn thất vọng. Chúc các bạn trong thời gian tới với những buổi học tập tuy là online nhưng vẫn tràn đầy năng lượng.